tất cả các bạn từ thủ đô Kiev của Ukraine. Và sau hơn một năm thì Lại Người Chân lại quay lại thành phố này. Và chắc chắn là các bạn rất nóng lòng được tìm hiểu xem là cuộc sống ở thủ đô Kiev diễn ra như thế nào trong thời gian chiến tranh. Và trước khi chúng ta đi khám phá thành phố Kiev thì Lại Người Chân có một bí mật muốn tiết lộ với các bạn. Đó là mình có một người mẹ nuôi người Ukraine và bây giờ mình đang ở trong căn hộ của mẹ. Và Lại Người Chân cũng đã đến Kiev rất nhiều lần và mỗi lần tới đây đều gặp mẹ nuôi, ở cùng mẹ nuôi và được ăn các món Ukraine do người mẹ Ukraine của mình nấu. Tuy nhiên lần này có hơi khác một chút tại vì là người mẹ Ukraine của mình bây giờ đã đi lánh nạn và đang ở một nước khác ở châu Âu chứ không ở Kiev nữa. Và đây là toàn cảnh một góc của thành phố Kiev nhìn từ căn hộ ở tầng thứ 23. Có một chút gì đó khá giống với Hà Nội vì ở đây có rất nhiều căn nhà chung cư cao tầng, rất là hoành tráng và đồ sộ. Do vậy đối với Lại Người Chân thì thành phố Kiev có một cái gì đó khá là thân thương. Và mỗi khi tới đây thì cảm thấy như được trở về nhà tại vì là có một người mẹ ở đây đang chờ đón mình. Và đằng sau mình là một cái góc khác của thành phố Kiev. Cũng vẫn là những căn chung cư rất là cao tầng. Và ở đằng xa xa kia không biết các bạn có nhìn thấy không, là dòng sông Dnieper chảy qua thành phố Kiev. Còn đây là cái ổ của Lại Người Chân trong những ngày ở Kiev. Phòng rất là rộng rãi, thoáng đãng và đẹp. Và sau hơn một năm thì thành phố này và đất nước này đã quá nhiều sự thay đổi. Và thay đổi như thế nào thì chắc chắn là tất cả chúng ta đều biết. Đây là trung tâm thủ đô Kiev. Và ấn tượng ban đầu thì ở trung tâm thành phố này không có nhiều thay đổi. Giờ cho các bạn xem một lần nữa toàn cảnh quảng trường Maidan, quảng trường độc lập ở thủ đô Kiev. Và đằng sau là khách sạn nổi tiếng tên là Ukraine. Ở đây có một anh lính đang ngồi thư giãn. Và ngay đằng sau đây là toàn bộ khung cảnh của quảng trường Maidan, nơi có thể nói là xuất phát điểm của tất cả những sự kiện lịch sử trong thời gian vừa rồi diễn ra ở Ukraine. Quảng trường Maidan hơn một năm quay trở lại. Về mặt quang cảnh thì ở đây không có gì thay đổi nhiều. Tuy nhiên, trong hơn một năm qua thì Ukraine đã có rất nhiều thay đổi lớn lao mà toàn thay đổi mang ý nghĩa lịch sử. Những công trình kiến trúc ở trong khu trung tâm này cũng có vẻ như là không bị phá hủy bởi chiến tranh hoặc là đã được tu sửa lại. Và ngay bên cạnh quảng trường Maidan rất nổi tiếng này là cái bức tường gọi là bức tường tạm dịch là bức tường hỗ trợ ủng hộ của toàn thế giới. Nội dung của bức tường này là họ kêu gọi công dân của 190 nước đứng lên để ủng hộ Ukraine trong cuộc chiến tranh này. Thực ra phải là 193 nước mới đúng tại vì thế giới chúng ta có 193 nước được Liên Hợp Quốc công nhận và 2 nước là thành viên thường trực. Không có ý gì cả, có thể đó chỉ là bệnh nghề nghiệp của mình thôi. Nhưng các bạn biết thì mình bây giờ đang đếm từng quốc gia để đi, do vậy mà biết rõ cụ thể là có bao nhiêu nước trên thế giới này. Và trên đây là họ treo những tấm cờ nhỏ của Ukraine. Rồi những quốc gia nào ủng hộ thì ghi tên quốc gia đó vào đây, nhưng chủ yếu là Mỹ, Tây Ban Nha, Anh, New Zealand, Séc. Nói chung là những cái quốc gia mà như chúng ta biết là ủng hộ Ukraine. Còn có một phe khác thì trung lập, phe khác không ủng hộ. Nói chung các bạn biết tình thế giới hiện nay rất là phức tạp như vậy. Và đây là danh sách những người lính từ các quốc gia khác chiến đấu cho Ukraine, số lượng và những người thiệt mạng. Trong đó Georgia là nhiều nhất, sau đó đến Latvia, Estonia, Hy Lạp, Maroc, Israel. Mỹ chỉ có 400 lính
cái dấu vết còn lại ở ngay quảng trường Maidan trong những ngày chiến tranh ban đầu. Và còn ở rất nhiều nơi trong thành phố thì vẫn còn rất nhiều cái đường hào mà quân đội Ukraine đã đào trong thời gian đầu của cuộc chiến này. Có một điều có thể nhận thấy ngay là khi đi vào thành phố thì tất cả những cái biển chỉ đường, cái biển chỉ phương hướng đều đã bị dỡ bỏ hoặc đã bị xóa đi. Còn ở trong thành phố thì những tấm biển chỉ dẫn dành cho khách du lịch như này cũng bị xóa. Lý do họ làm việc này chắc các bạn cũng đã hiểu, chắc chắn là để cho quân Nga không tìm được phương hướng. Chắc chắn là để cho quân đội Nga khó khăn trong việc định hướng khi tiến quân vào Kiev trong những ngày đầu của cuộc chiến tranh này. Ở đây ngay trên quảng trường Maidan là một tòa nhà bị hư hỏng nặng nề. Bây giờ họ che lại bằng một cái tấm biển quảng cáo điện thoại rất là to. Ở đây có một tòa nhà nữa bị phá hủy trong cái cuộc không kích của Nga. Và bây giờ họ cũng đã che lại bằng những tấm biển quảng cáo. Ngay bên cạnh đó là cái trung tâm mua sắm rất là lớn ở Kiev tên là Sum. Mặc dù hiện nay Ukraine hầu như không có khách du lịch tới thăm, nhưng mà trên quảng trường Maidan này thì vẫn có một vài người đứng bán các dịch vụ cho khách du lịch. Ví dụ như anh bạn này đang cho thuê chim bồ câu để khách du lịch có thể chụp ảnh cùng. Hoặc ở đây có một vài người bán cờ để cắm lên cái khu này. Đây là khu tưởng niệm những người lính Ukraine đã thiệt mạng trong cuộc chiến tranh này. Và ở đây như các bạn thấy này, không chỉ có lính Ukraine mà còn có cả lính của nước ngoài nữa. Ví dụ đây có cậu này của Mỹ rất là trẻ, sinh năm 2001, mất tháng 4 năm 2003, nghĩa là chỉ hơn 2 tháng trở lại đây, mới 22 tuổi, rất là trẻ. Một biển cờ và những tấm ảnh của những người đã ngã xuống. Và trên kia hình như là có 2 tấm mộ, nhưng khả năng chỉ là mộ tượng trưng chứ không phải mộ thật. Rất nhiều một biển cờ và tấm ảnh của những chiến sĩ đã thiệt mạng trong cuộc chiến tranh này. Bên này là một cái triển lãm nho nhỏ. Nội dung của những tấm biển này là thể hiện sự đoàn kết của Liên minh châu Âu, sự giúp đỡ của Liên minh châu Âu đối với Ukraine. Và như bạn thấy thì về cơ bản cuộc sống ở thủ đô Kiev vẫn diễn ra một cách bình thường, mặc dù thỉnh thoảng vẫn có còi cảnh báo vang lên, thậm chí trong cả ban ngày. Và trong những ngày này Kiev thì tình hình khá là yên ắng, chỉ có 1-2 lần trong ngày là có còi cảnh báo thôi. Còn những các bạn nếu mà xem thời sự thì là trong tầm khoảng 2 tuần trước là Kiev bị nã pháo liên tục cả ngày cả đêm. Và đây họ trang rất nhiều cái tấm biển kêu gọi sự ủng hộ về mặt quân sự, về mặt nhân lực của toàn thế giới. Ví dụ đây có một cái số liệu rất là thú vị.
trên thế giới có 5 tỷ người là người lớn và chỉ có 5.000 người đang chiến đấu ở Ukraine, có nghĩa là chỉ chiếm 0,00001%. Và ngay bên cạnh đó là một cái triển lãm rất là hay. Bây giờ chúng ta sẽ đi xem cái triển lãm này. Đây là các loại xe tăng và các loại khí tài quân sự của Nga đã bị phá hủy và bị tịch thu trong cái đợt trong cái trận chiến đấu ở Kiev. Ở bên trong tan tành hết. Đây là một loại xe có thể là cái xe để cung cấp các thiết bị hậu cần chăng? Bạn nào mà hiểu biết hơn về các loại xe này thì hãy làm ơn đưa ra ý kiến ở phần bình luận để chúng ta cùng nhau tìm hiểu. Đây là một chiếc xe con bình thường nhưng đã bị phá hủy nặng nề và không có hướng dẫn, không có một cái chỉ dẫn gì ở đây, không biết là thuộc về ai và cái câu chuyện đằng sau của cái xe đấy như thế nào. Ở đây cũng có thể chỉ là một cái xe con bình thường thôi, bị cháy trong một trận đánh nào đó. Còn hai người lính này đang đứng quyên góp tiền hỗ trợ ủng hộ Ukraine. Wow. Đây là cái nòng pháo và cái ống này rất là dài, trông rất là đồ sộ. Và bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong để xem là nó như thế nào. Bên trong đã bị phá hủy, bị cháy rụi hết. Mà bên trong này là cả một cái hệ thống sắt thép rất là phức tạp, rất là khó hiểu. Những bạn nào mà thích tìm hiểu về quân sự chắc là bây giờ phải đến Kiev ngay để được chiêm ngưỡng những cái loại xe tăng như thế này. Mặc dù những xe tăng đã bị phá hủy hết. Rồi nói chung là bên trong có rất nhiều các cái phụ kiện, các cái phụ tùng, các cái thiết bị mà không phải ai cũng có thể hiểu được. Cái xe tăng này thì nhỏ hơn một chút. Cái xe này cũng không bị hỏng nặng như các xe khác. Đây chiếc xe tăng thứ ba, cũng là một loại xe tăng khác thì phải. Bên trong cũng tan tành. Còn đây chắc chắn là một quả tên lửa. Các bạn hãy xem cái bên, có thể chỗ này là để thuốc nổ, cái đầu để thuốc nổ. Cho các bạn xem chiêm ngưỡng một lần nữa. Còn đây là cái đầu ở bên kia của cái quả tên lửa này.
Còn đây là cái gì cũng không thể xác định nổi. Cũng có thể có thể liên quan tên lửa, có thể đây cái đầu này, đây là một phần của cái quả tên lửa này. Nếu mà mình nói sai thì các bạn cứ sửa thoải mái ấy. Còn đây là một chiếc xe tăng nữa. Và riêng cái xe tăng này thì các bạn có thể trèo lên để nghịch ngợm để xem. Đây là toàn cảnh cái khu triển lãm những cái thiết bị quân sự, những xe tăng đã bị phá hủy của Nga trong chiến tranh. Đằng sau là những tòa nhà chính phủ, tòa nhà của các bộ của Ukraine. Доброго дня, долучайтеся, збираємо постраждалим з Херсонщини на евакуацію. Mặc dù cuộc sống ở đây về cơ bản thì vẫn diễn ra một cách bình thường, tuy nhiên đây có một cái gì đó vẫn còn khá là vắng vẻ. Ví dụ đây là con phố thông thường rất là đông, đây có nhiều cửa hàng, có nhiều cái quầy hàng bán đồ lưu niệm. Xong các bạn thấy bây giờ đây chỉ có vài người. Mặc dù chỗ này bây giờ nó khá vắng vẻ, nhưng mà cái khu phố này là khu phố rất là đẹp ở Kiev, và một nơi mà rất yêu thích. Mỗi khi lại người chân tới Kiev là phải tới đây ăn uống, mua đồ và đi dạo. Đại đa số các quận ở Kiev thì không bị ảnh hưởng nhiều bởi chiến tranh, có nghĩa là không bị tàn phá nặng nề. Ở những quận không bị ảnh hưởng nhiều bởi chiến tranh có nghĩa rằng là khi đi qua đây thì các bạn có thể nhận ra rằng ở Ukraine đang có chiến tranh, tại vì là mọi thứ ở đây gần như là diễn ra một cách bình thường, và mọi căn nhà, các cái tòa nhà, các công trình kiến trúc cũng không bị ảnh hưởng gì hết. Chỉ đôi khi qua những con phố như này, ví dụ như ở đây có rất nhiều các bao cát dùng trong giai đoạn đầu của chiến tranh, và chỉ khi nhìn thấy những cái thứ như này thì mới chợt nhớ ra rằng đây là một vùng chiến sự. Phố xá ở đây nói chung là cũng còn khá là vắng vẻ, kể cả những con phố chính. Chúng ta đang ở một quận Kiev tên là quận Podil. Quận này là một trong những quận bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi các cuộc pháo kích của quân đội Nga. Ở đây vẫn còn có rất nhiều các cái công trình bị phá hủy. Ví dụ đây là một trong những công trình như vậy. Đây đã từng là một tòa nhà nào đó. Vậy này họ cũng đang rào chắn bên ngoài để tiến hành các công việc tu sửa cái tòa nhà này. Trên chiếc cầu này các bạn có thể nhìn xuống thành phố Kiev và có thể ngắm một phần của thành phố và con sông Dnepr từ trên này. Ở đây, ở chỗ này từng là chỗ của cái bức tượng tình hữu nghị giữa các dân tộc xây dựng vào thời Liên Xô. Tuy nhiên các bạn thấy họ đã gỡ bỏ cái bức tượng này, để chỉ còn là cái cột bê tông như này, và cái tượng đó thì họ cất ở trong cái đây gọi là cái lưu trữ trong này. Đây ở trong này là họ
họ đeo ở trong này. Bạn có thể thấy là một phần của bức tượng này vẫn còn đây. Năm ngoái đây vẫn còn, năm nay đã không còn nữa. Đây là con phố chính ở thủ đô Kiev, và tầm chiều thì có vẻ đông đúc một chút. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Chuông cảnh báo lại vang lên. Các bạn thấy còi báo động lại vang lên. Nhưng mà ở đây không có một ai có động tĩnh gì cả. Tất cả mọi người đều vẫn đang thực hiện công việc của mình. Có vẻ đây là một việc quá quen, chuyện thường ngày ở huyện rồi, thế nên là một cái hết sức bình thường ở đây. Tầm chiều thế nên là con phố này đông đúc và nhộn nhịp hẳn hơn so với bình thường. Và mặc dù còi báo động nhưng mà không ai có động thái chạy trốn hay là đi tìm chỗ trú ẩn hay là như nào khác. Tất cả mọi việc đều diễn ra một cách hết sức bình thường. Thế nên mình cũng sẽ cư xử một cách bình thường. Mặc dù cuộc sống ở đây vẫn diễn ra bình thường nhưng mà những cái dấu hiệu của chiến tranh vẫn có thể thấy rõ ở khắp mọi nơi. Ví dụ như mình có phát hiện ở bên kia có một cái gì đó chúng ta sẽ xem ngay bây giờ. Ở đây có một cái trưng bày nhỏ nhỏ. Đây là chiếc xe gọi là chiếc xe anh hùng, đã được quân đội Ukraine dùng, tuy nhiên đã bị phá hủy trong các trận chiến đấu. Và bên cạnh đây là một bức tranh. Các bạn có thể nhìn và hiểu rõ ngay nội dung của nó muốn nói gì. Đây là tòa nhà của chính quyền thành phố Kiev. Và trên này có một cái tấm biển, dòng chữ rất là to, là giải phóng những người đã bảo vệ thành phố Mariupol, Azovstal. Azovstal là cái nhà máy thép ở thành phố Mariupol, và thành phố Mariupol là thành phố nằm ở phía đông nam của Ukraine và hiện nay đã được bị Nga, tổ chức kiểm soát của Nga. Bên đây là một chiếc xe mà Phần Lan đã tặng cho Ukraine trong cuộc chiến này. Và như bạn thấy thì cuộc sống ở Kiev vẫn diễn ra một cách hết sức bình thường. Thậm chí bây giờ người dân cũng không thèm phản ứng khi có còi báo động vang lên. Và ngoại trừ một số cái dấu vết của cuộc chiến tranh vẫn còn thấy rất rõ và ở khắp nơi ở thành phố Kiev, thì tất cả mọi thứ ở đây đều giống như bất kỳ một thành phố nào khác. Và dù gì thì Kiev vẫn là một cái vùng chiến sự và hàng ngày vẫn bị công kích bởi các đợt tấn công bằng tên lửa. Và tình hình có thể thay đổi theo chiều hướng xấu ở bất kỳ lúc nào. Do vậy mà lúc nào phải hết sức cẩn thận. Attention! Air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Attention! Air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Và các bạn thấy bây giờ là 20 giờ 23 phút buổi tối. Tuy nhiên trời vẫn rất còn sáng vì mùa hè mà lại có còi báo động. Tuy nhiên có vẻ như mình là người duy nhất cài cái ứng dụng báo động này. Không ai có cái ứng dụng này cả và mọi người cũng vẫn rất là thản nhiên, rất là bình thường. Và hôm nay là đã có 2 lần còi báo động rồi.